Chào các bạn, mùa lạnh đã đến rồi và khi mà mình làm video chia sẻ về cách chống lạnh mùa đông á, thì mình chợt nhớ là đây cũng là cái thời điểm mà các bạn bị những cái bệnh mà viêm đường hô hấp như là viêm xoang chẳng hạn, thì các bạn cũng rất là khổ sở. Do vậy mà hôm nay á, thì mình lại tiếp tục làm cái video chia sẻ về bệnh viêm xoang. Thì viêm xoang nó là cái trường hợp mà cái lớp niêm mạc ở bên trong xoang á, cạnh mũi á, nó bị viêm và nó làm cho gây phù nề, cũng như là cái tiết dịch, tăng cái tiết dịch lên, nó làm cho xoang bị tắc nghẽn. Thì có thể cái nguyên nhân của nó là do bị nhiễm vi khuẩn, virus hoặc là nhiễm nấm. Cũng có khi nó là do cơ địa dị ứng, như là dị ứng phấn hoa, dị ứng thời tiết. Có khi là do những trường hợp mà bị cơ thể mà bị đề kháng kém á, thường xuyên bị cảm cúm, thì để lâu dài thì chúng ta cũng dẫn đến viêm xoang. Rồi những trường hợp mà do cái cách sinh hoạt của chúng ta, những người mà hút thuốc thường xuyên nè, hoặc là hay ngồi phòng lạnh, máy lạnh, cũng bị viêm xoang. Rồi có đôi khi đơn giản là chúng ta vệ sinh không thích hợp cũng bị viêm xoang, và một số ít đó là do bị chấn thương. Thì nói chung khi bị viêm xoang đó, chúng ta đau vùng đầu nè, vùng thái dương, vùng trán, vùng mặt. Một số trường hợp thì bị sốt, ho. Có những trường hợp mà bị chảy mũi, chảy dịch mũi rất là nhiều, và nhất là sáng sớm á, có nhiều trường hợp mà hắt hơi liên tục luôn. Rồi có khi thì lại các bạn lại bị ngạt mũi, gây ra tình trạng khó thở. Thì nói chung thì cái viêm xoang nó không phải là một cái bệnh gì quá nguy hiểm. Tuy nhiên nếu mà để kéo dài thì nó cũng gây ra cho chúng ta những cái phiền toái. Những người mà bị viêm xoang á, thì thường là hay bị nhức đầu, chóng mặt, rồi thường xuyên uể oải, mệt mỏi, không có muốn ăn, chán ăn, thành ra đôi khi nó làm cho mình bị sụt cân. Rồi những trường hợp mà bị mãn tính á, tức là kéo dài hơn 4 tháng á, cái viêm xoang nó lặp đi lặp lại, nó gây ra tình trạng viêm nhiễm. Và do thường xuyên bị viêm thì cái mũi nó sẽ bị hôi, tình trạng bị hôi mũi do viêm xoang. Rồi có những trường hợp mà mũi bị viêm á, nó ảnh hưởng thần kinh khứu giác, làm cho bị mất mùi luôn. Rồi có những trường hợp do xoang thì nó nằm ở xung quanh hốc mắt nè, thì nó lại làm cho gây ra cái tình trạng bị đau, bị viêm mắt, và thậm chí ảnh hưởng thị lực. Rồi do mà thường xuyên bị chảy cái dịch á, thì có nhiều khi cái dịch mà mình chảy xuống mà mình không có gạt nhổ kịp thời, nó lại gây ra bị đau viêm dạ dày. Và nói chung là nó đau khắp mặt, và nó đau răng nè, đau hàm luôn, và thậm chí nó ảnh hưởng cả vùng não luôn. Thế thì diện chẩn có thể giúp được gì? Thì mình vẫn thường xuyên nhắc với các bạn là chúng ta hãy thực hiện đều đặn 12 động tác xoa mặt và chà mặt bằng khăn nóng vào buổi sáng. Cũng như là chúng ta hãy sử dụng hợp lý cái giảng thuật 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết. Thì có nhiều bạn sẽ nói là sao trị bệnh gì cũng thấy sử dụng có bao nhiêu cái giảng thuật đó. Thì thật ra bệnh tật là do cái cơ thể của chúng ta mất cân bằng. Và bệnh gì á thì cũng là do chúng ta tự đặt tên, tự gọi ra. Còn cơ thể của chúng ta thì cho dù là chúng ta khỏe mạnh hay chúng ta bệnh gì, thì cơ thể của chúng ta nó vẫn miệt mài thực hiện cái nhiệm vụ của nó: hấp thu nè, thải độc nè, rồi bài tiết nè. Thì khi chúng ta ăn cái gì, không chỉ riêng là ăn, mà chúng ta có thể từ cái nguồn chúng ta hít thở từ môi trường, hoặc là qua da. Cơ thể của chúng ta nó có thể hấp thu qua da nữa. Rồi khi mà chúng ta hấp thu những cái chất độc hại rồi dư thừa, thì cơ thể chúng ta nó phải thải độc. Rồi những cái cơ quan mà nó phải làm cái nhiệm vụ bài tiết, nó phải vất vả để làm cái nhiệm vụ bài tiết.
Và khi mà chúng ta bị viêm nhiễm, thí dụ như viêm xoang, những cái dịch nhầy mà nó tạo ra, đó là cái phản ứng của cơ thể nhằm bảo vệ chính mình. Và khi đó là cái công việc của hệ bạch huyết. Diện chẩn chỉ làm cái công việc hỗ trợ, tác động để giúp cho cơ thể có thể tự điều chỉnh, tự chữa lành cho cơ thể của mình. Thì nếu mà các bạn hiểu được vấn đề này thì các bạn sẽ thấy là cái việc thực hiện diện chẩn nó rất là đơn giản và dễ hiểu. Thì trở lại về vấn đề điều trị viêm xoang, thì bao giờ cũng vậy, trước khi mà trị bệnh thì chúng ta cũng sẽ cào đầu. Chúng ta sẽ cào đầu 50 cho đến 100 cái, và thậm chí cái động tác cào đầu này nó đã có nằm ở trong cái 12 động tác xoa mặt rồi. Nếu chúng ta 12 động tác xoa mặt chúng ta chưa làm thì các bạn nhớ là thực hiện cái cào đầu này và thực hiện kỹ, bởi vì chúng ta đang tác động vào cái vùng đầu, vùng xoang mình đang bị viêm mà. Thì sau khi cào đầu thì chúng ta sẽ tiến hành tác động vào, có nhiều cách để chúng ta tác động vào chữa trị xoang, và mình rất là phân vân bởi vì các bạn thì không biết về diện chẩn cũng như là không có dụng cụ diện chẩn, do đó mình chọn một cái cách mà đơn giản nhất để chúng ta thực hiện. Các bạn chỉ cần một cái cây đũa inox này. Nếu các bạn không có dụng cụ thì các bạn sẽ tác động vào các vùng này. Đây là cái bài tác động của thầy Lý Văn Kiệt, con rể của thầy Bùi Quốc Châu. Chúng ta sẽ tác động vùng thứ nhất, hai bên xoang hàm, hai bên cánh mũi. Vùng thứ hai, ở ngay hốc mắt. Vùng thứ ba, trên sống mũi. Vùng thứ tư, ngay hai cung mày. Vùng thứ năm, hai bên thái dương. Vùng thứ sáu, trên trán. Vùng thứ bảy, trước hai tay. Thì đó là các vùng có liên quan đến các xoang, thì mình sẽ hướng dẫn tuần tự. Thì trước hết là vùng ở bên cánh mũi, cũng là vùng xoang hàm. Chúng ta sẽ đánh theo hai chiều qua lại, khác với lại cái 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết chúng ta chỉ đánh từ trên xuống. Thì bây giờ chúng ta sẽ đánh theo hai chiều. Chúng ta đánh khoảng 30 tiếng đếm, và các bạn nhớ dùng một ít dầu cù là đánh vào, để thứ nhất là giúp chúng ta dễ đánh, và thứ hai là nó giúp cho cái vùng xoang chúng ta được ấm lên. Chúng ta đánh bên trái, rồi bên phải. Vùng thứ hai là ngay hốc mắt. Đây là vùng xoang bướm nè, xoang sàn nè. Chúng ta cũng đánh bên trái trước, bên phải sau, theo hai chiều lên xuống, khoảng 30 tiếng đếm. Vùng thứ ba, trên mũi, và chúng ta sẽ đánh cả hai bên cánh mũi. Cũng đánh theo hai chiều lên và xuống. Vùng thứ tư, trên hai cung mày. Bên trái,
kéo ra, kéo vào. Bên phải. Vùng thứ 5 bên thái dương. Đây là vùng phản chiếu cũng đầu mặt xoang. Khi đau xoang, khi bị viêm xoang thì chúng ta hay đau ở vùng thái dương. Ngay đây cũng là vùng xoang trán rồi các bạn. Bây giờ chúng ta lại tiếp tục đánh vùng thứ 6, vùng trên trán. Cũng theo hai chiều lên xuống. Vùng thứ 7, trước tai. Đây là vùng phản chiếu của mũi. Chúng ta sẽ thực hiện 2 cho đến 3 lần một ngày. Qua 1 cho đến 2 ngày nếu chúng ta chưa thấy bớt thì chúng ta sẽ tiếp tục cách bấm huyệt. Thì có nhiều bộ huyệt. Tuy nhiên hôm nay mình sẽ chắt lọc một phần bộ huyệt của thầy Bùi Minh Tâm, đó là bộ huyệt Thiên La Địa Võng, các huyệt của thầy, và mình sẽ thực hiện, và cũng trên cái cơ sở là của 7 vùng này. Trước hết chúng ta sẽ ấn vào huyệt 127. Khi mà trước khi thực hiện bấm huyệt, các bạn nên lăn một vòng qua các vùng xoang. Chúng ta lăn, sau đó chúng ta hãy bấm. Việc thứ nhất là huyệt 127, có tác dụng thăng khí. Huyệt thứ hai là huyệt ở vùng mũi và xoang hàm, huyệt 61, bên trái, bên phải. Huyệt thứ kế là huyệt 491, bên trái, bên phải. Nó nằm khoảng 1/3. Từ đây trở đến mắt nè, chia ra làm khoảng 3 phần thì nó nằm ở đây. Các bạn ấn vào sẽ nghe đau. Huyệt kế là huyệt 467 thì nó sẽ hình thành với huyệt 61 và 491 thành một cái tam giác đều. Tam giác này gọi là tam giác phổi. Khi bị viêm xoang, viêm phổi, chúng ta ấn vào thường nghe đau. Huyệt kế tiếp là huyệt số 3, cũng là huyệt phổi. Từ 61 kéo ra, giữa tròng đen con mắt kéo xuống. Đây là huyệt phổi. Và nó nằm trên cái vùng xoang hàm. Kế tiếp là chúng ta ấn huyệt ở cái vùng xoang bướm và xoang sàn. Thì trước tiên là huyệt 209, ngay đầu con mắt nè, kéo xuống một tí xíu. Các bạn bấm cẩn thận. Kế đến là huyệt 188, ngay đầu mày kéo xuống, bên trái, bên phải. Kế đến là huyệt 196, 188 kéo xuống. Kế đến là huyệt 283,
Cái đầu mày hơi chích vào. Ở vùng thứ ba chúng ta có huyệt 189, nằm trên một cái G cao ở trên sống mũi. Đó là huyệt 189. Tới vùng hai cung mày, chúng ta sẽ bấm huyệt 34, bên trái, bên phải. Kế tiếp là huyệt 102, mé ngoài tròng đen con mắt kéo lên, bên trái, bên phải. Kế nữa là huyệt 100 ở ngay đuôi mắt, bên trái, bên phải. Kế nữa là huyệt 130. Từ huyệt 100 chúng ta kéo xuống đến ngang mắt. Huyệt kế tiếp là huyệt giữa trán 103. Ở dưới mí tóc trán, ngay đây cũng là một cái vùng phản chiếu của đầu. Chúng ta sẽ bấm thêm huyệt 126 để hỗ trợ. Bị đau thì chúng ta thường phải hỗ trợ thêm huyệt thận. Chúng ta bấm huyệt thận, nó nằm ở mép trong tròng đen con mắt kéo lên và nằm trên cái đường ngang của 3/4 trên của trán. Huyệt 300 bên trái, bên phải. Kế tiếp là huyệt 16, bên trái, bên phải. Huyệt số 0, bên trái, bên phải. Huyệt 14, bên trái, bên phải. Đó là xong bộ huyệt. Thì đối với trường hợp mà các bạn bị mất mùi, chúng ta sẽ bấm thêm huyệt 138. Thì nó nằm ở giữa, ngay cái hốc ở ngay giữa, cái hõm ngay giữa. Huyệt 138, bên trái, bên phải. Đây là huyệt 138. Đây là huyệt 16. Đây là huyệt số 0. Và đây là huyệt 14. Mình cũng hướng dẫn thêm các bạn, đây là huyệt 275. Là mình sắp hướng dẫn cho các bạn. Mình chỉ luôn đây là huyệt 275. Thì trường hợp mà chúng ta bị ngạt mũi thì chúng ta sẽ bấm thông nghẽn ngạt. Nó gồm các huyệt 19, 14, 275 bên trái, bên phải và 61. Trường hợp mà chúng ta bị chảy dịch mũi rất nhiều thì chúng ta cần bấm giảm tiết dịch. Thì nó gồm các huyệt. Thứ nhất, huyệt số 0, bên trái, bên phải. Huyệt 16, bên trái, bên phải. Huyệt 287, bên trái, bên phải. Và huyệt 61, bên trái, bên phải. Sau khi bấm huyệt xong, chúng ta sẽ hơ và
sau đó dán cao salon pass. Chúng ta cắt những miếng cao salon pass cạnh vuông 3 cho đến 4 mm. Chúng ta dán vào các huyệt vừa bấm. Thì sau khi mà thực hiện xong bộ huyệt là các bạn sẽ hơ. Các bạn nhớ không quên hơ. Thì khi mà chúng ta hơ á, có thể các bạn dùng ngải cứu nếu có ngải cứu, nếu không có ngải cứu chúng ta dùng máy sấy tóc. Chúng ta hơ qua vùng mặt, chúng ta hơ vùng tai, hai bên lỗ tai, chúng ta hơ đặc biệt vùng ót. Nơi đây nó phản chiếu cái vùng xoang mũi của mình. Trị viêm xoang là chúng ta muốn có hiệu quả là chúng ta phải tác động vào vùng ót, nhất là ở dưới mí tóc ót nè. Thì các bạn ấn vào, các bạn nghe điểm đau, các bạn hãy dây ấn, các bạn đánh. Các bạn có thể dùng cái đầu đũa bự nè, các bạn đánh. Và các bạn nhớ là lấy một chút dầu cù là cho nó dễ đánh và đồng thời nó làm cho ấm. Chúng ta sẽ đánh hết cái vùng ót. Thì sau đó chúng ta hơ. Các bạn hơ vùng mặt, vùng tai, vùng ót. Xong chúng ta không quên hơ vùng nắm tay. Nắm tay này nó đồng ứng với cái đầu. Chúng ta hơ xung quanh. Chúng ta hơ xung quanh tay, trên, trước, sau và hai bên. Hai bên là hai bên thái dương đó. Chúng ta hơ kỹ. Cái hơ nắm tay này cũng rất là có hiệu quả. Thì các bạn nhớ bị viêm xoang thì các bạn phải giữ ấm cơ thể, các bạn chịu khó hơ. Thì các bạn nhớ là khi mà chúng ta bấm huyệt thì chúng ta một ngày chúng ta có thể bấm 2 lần, xuyên thì 3 lần, và chúng ta phải lắng nghe cơ thể. Chúng ta bấm mà 4-5 ngày, chúng ta xem bao nhiêu đó đã đủ chưa. Nếu bớt rồi thì thôi, còn nếu chưa thì chúng ta cũng ngưng một vài ngày, sau đó chúng ta hãy bấm tiếp. Chúng ta có thể bổ sung thêm bằng những cái to thuốc. Ở bên Diện Chẩn có cái to dương than hoặc là to âm dương than, tức là dùng nghệ mật ong, trong đó trứng gà chúng ta hấp chân cách thủy lên. Bởi vì sao? Vì nó có tác dụng là dương hóa cơ thể vốn đang bị âm hàn như vậy. Trong những cái thức ăn của chúng ta đó thì chúng ta cũng hạn chế những cái thực phẩm mà có tính âm, như là nước đá nè, nước dừa nè, nước cam, rồi những cái thực phẩm như là hải sản, những cái chất dầu mỡ chúng ta cũng hạn chế. Về cái sinh hoạt đó, thì chúng ta nhớ là đừng có nên tắm đêm, đừng ngồi trước quạt máy, đừng ngồi ngay cái luồng gió của máy lạnh phả ra, rồi chúng ta hạn chế hút thuốc lá. Thì chúng ta phải có những cái sự kiêng cữ như vậy thì cái việc điều trị của chúng ta nó mới có thể có hiệu quả được. Thì đó là những cái cách mà đơn giản nhất mình có thể hướng dẫn với các bạn. Thì các bạn thấy là khi mà mình sử dụng cái bộ huyệt á, thì các bạn thấy nó có vẻ như là nhiều huyệt khó khăn quá. Thực ra thì chúng ta đừng quan tâm đến cái tên số huyệt.
chúng ta quan tâm đến, chúng ta đang bấm đến cái vùng nè. Các bạn chỉ cần nhớ một vài huyệt thôi, thí dụ như huyệt 127 thì thăng khí, rồi sau đó là những cái huyệt đạo mà ở ngay những cái vùng xoang của chúng ta thì chúng ta ấm ha. Thì nếu mà các bạn liên tưởng đến những cái vùng xoang thì chúng ta sẽ rất là dễ nhớ đến cái huyệt của mình. Nó không có rắc rối quá như là chúng ta nghĩ. Các bạn thấy không? Tất cả những cái huyệt nó nằm ở những cái vùng mà chúng ta đánh á, thì nó có một cái mối liên hệ giữa cái bộ huyệt mình bấm với lại các vùng mình đánh. Thì chúng ta chỉ chịu khó bỏ một tí xem xét là chúng ta sẽ nhớ thôi. Thì mình hy vọng là các bạn sẽ kiên trì. Bởi vì khi mà các bạn điều trị viêm xoang, nó không phải là một cái điều đơn giản. Chúng ta đâu có thể uống thuốc 1-2 ngày mà chúng ta hết được. Có nhiều bạn thì phải bị cái chứng viêm xoang này hàng 10 mấy năm. Thì không lý do gì mà chúng ta chỉ một vài lần điều trị bằng diện chẩn mà chúng ta có thể kết luận là nó có hiệu quả hay không. Chúng ta phải kiên trì. Mình chúc là các bạn sẽ thành công. Xin cảm ơn các bạn.